một ly đây và một ly mình cho pha so mà nó có ai dùng rồi có đấy nhá Pramơn chiêng cái tinh Lucy LX buồn rồi chi hổ hơi tệ lơ lắm chỗ tới xong được khôngคือกาลอดngày nào mua YouTube khơi nhá ngày nào mua YouTube khơi hôm nay này cùng là thích chay cay vô này ra một buồn này mưa kia tao mà ngay men trô lên này cái lừa một quảng lừa quảng trai liệt quảng này quảng tất tiền mà với chân vẫn có thao như tất tiền như này đi làm phải làm đi là không chưa lên điểm lao này bi ayo prap kau te jenu je na bi hat siang oi tutup ni kira kita ingat oi jawab kan kita ingat oi tình nhà ní từ tầm miền pro tràn á thầm để anh mạnh tinh thế ý nhẹ đi bây giờ cho được hiền màu màu môi lấy miếng ăn kia một thêm ro cho kem mơ mix màu cà chơ mà bông như thế này rồi
thế này Không, em đâu có bạn. Không có. wali dah kau wali ni ha cuma nak li ruj on Trời lằng mét nè Nâng lo khả năng xin Xin Nâng lo xin